Năm 2011, trong bóng tối lạnh lẽo của nhà tù Corcoran ở California, Hoa Kỳ, một câu chuyện kinh hoàng dần được phơi bày. Đó là câu chuyện về Jaime Osuna, một kẻ sát nhân máu lạnh, và Luis Romero, người bán tù, cũng là nạn nhân cuối cùng của hắn. Sự ra đi của Luis không chỉ là một vụ án mạng đơn thuần, mà còn là một màn tra tấn dã man, phơi bày một tâm hồn bệnh hoạn đến rùng mình. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Hoài Bảo. Nếu các bạn yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, mời các bạn theo dõi vụ án hôm nay. Tháng 11 2011, tại Bakersfield, California, Jaime Osuna gây rúng động dư luận khi xuống tay dã man với Yvette Pena và cắt rời cơ thể nạn nhân. Sau khi bị kết án và giam giữ tại nhà tù Corcoran State, hắn tiếp tục gây án. Lần này là đối với bạn tù Luis Romero. Cả hai nạn nhân đều bị tra tấn dã man và cơ thể bị hủy hoại nghiêm trọng. Với hình xăm trùng trợn, đặc biệt là nụ cười kiểu Joker đầy ám ảnh, Jaime Osuna, 31 tuổi, trở thành hiện thân của tội ác. Hắn không chỉ gây ra những vụ án mạng kinh hoàng mà còn công khai chế giễu gia đình các nạn nhân, thể hiện sự tàn ác đến mức cực đoan. Thông thường, người ta cho rằng tội phạm là kết quả của sự kết hợp giữa yếu tố bẩm sinh và hoàn cảnh. Có những kẻ sinh ra đã mang trong mình những khuynh hướng tiêu cực, nhưng đa số tội phạm đều là sản phẩm của quá trình hình thành và phát triển dưới tác động của môi trường sống. Jaime Osuna, sinh năm 1988 tại Bakersfield, California, là một ví dụ điển hình. Lớn lên trong một khu vực nghèo khó, đầy rẫy khó khăn, Jaime đã trải qua một tuổi thơ thiếu thốn và bạo lực. Chính những trải nghiệm đau khổ đó đã dần dần biến đổi một cậu bé từng hồn nhiên, trong sáng trở thành một kẻ tàn bạo. Câu chuyện của Jaime cho thấy hoàn cảnh sống đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc định hình nhân cách của một con người. Mặc dù không thể phủ nhận yếu tố bẩm sinh, nhưng môi trường xung quanh mới là yếu tố quyết định có thể biến một người trở thành tội phạm hay không. Trong một cuộc phỏng vấn với phóng viên Olivia Lavoie của KZET, Jaime Osuna đã tiết lộ về tuổi thơ đầy đau khổ. Hắn cho biết mình từng bị cha dượng cưỡng ép về thể xác lẫn tinh thần, trong khi người mẹ lại vắng bóng. Môi trường sống thiếu thốn tình cảm và sự giáo dục đạo đức đã khiến Jaime dần trượt vào con đường tội ác. Vợ cũ của Jaime cũng xác nhận thông tin về việc hắn từng bị xâm phạm cơ thể khi còn nhỏ. Thậm chí, Jaime còn kể lại những hành vi bạo lực của mình từ khi còn rất trẻ. Từ khi 8-9 tuổi, tôi đã bắt đầu tra tấn và sát hại động vật. Tôi nhốt mèo vào tủ lạnh, rồi bỏ vào lò nướng chỉ để thỏa mãn thú vui tàn độc của mình. Năm 15 tuổi, Jaime Osuna đã có tiền án đầu tiên khi gây ra vụ tấn công người khác bằng dao. Sau thời gian cải tạo, hắn tiếp tục vướng vào vòng lao lý. Năm 20 tuổi, Jaime gặp Joel Castellano, một nhà tâm lý học đã nghỉ hưu, trong một bữa tiệc. Tại đây, hắn ta đã gây ra một vụ ẩu đả và bị bắt trở lại nhà tù. Cuộc gặp gỡ định mệnh với Joel Castellano đã đánh dấu một bước ngoặt trong cuộc đời của Jaime. Mặc dù lớn hơn hắn 17 tuổi và là một nhà tâm lý học, Joel lại bị thu hút bởi chàng trai trẻ đầy nổi loạn này. Mối quan hệ giữa họ bắt đầu từ đó, bất chấp những khác biệt về tuổi tác và quá khứ của cả hai. Trả lời phỏng vấn với KZET, Joel đã kể lại chi tiết về buổi gặp gỡ định mệnh với Jaime. Tại một bữa tiệc gia đình, giữa những tiếng nhạc và ly rượu, Jaime đã gây ra một vụ ẩu đả nhỏ. Sự táo bạo và bất cần của chàng trai trẻ đã thu hút sự chú ý của Joel. Mặc dù biết rõ quá khứ đầy rắc rối của Jaime, Joel vẫn không thể kìm lòng trước sức hút mãnh liệt từ anh ta. Sau khi bị bắt và trở lại nhà tù, Jaime và Joel vẫn giữ liên lạc. Những lá thư trao đổi, những cuộc gọi điện thoại đã nuôi dưỡng một mối quan hệ đầy phức tạp giữa họ. Joel thừa nhận mình bị cuốn hút bởi sự nổi loạn và thông minh của Jaime, nhưng sâu trong lòng, cô cũng cảm thấy lo lắng về tương lai của mối quan hệ này. Tháng 11 năm 2009, cuộc gặp gỡ tại bến xe buýt đã đánh dấu một bước ngoặt mới trong mối quan hệ giữa Jaime và Joel. Sự xuất hiện những hình xăm trên mặt của Jaime đã khiến Joel giật mình. Nhưng cô vẫn quyết định dành cho anh một cơ hội.
Mối quan hệ của họ nhanh chóng trở nên nghiêm túc hơn khi Joel phát hiện mình mang thai. Ban đầu, Jamie tỏ ra rất phấn khích và hứa hẹn một tương lai tươi sáng. Tuy nhiên, đằng sau vẻ ngoài hào nhoáng ấy là một bản chất kiểm soát và chiếm hữu. Dần dần, Jamie trở nên ghen tuông, hung bạo về cả tinh thần lẫn thể xác, biến cuộc sống của Joel thành một cơn ác mộng. Cuộc sống gia đình ngắn ngủi của Jamie và Joel nhanh chóng trở thành địa ngục khi những hành vi mất kiểm soát của Jamie ngày càng trở nên tồi tệ. Không lâu sau, khi đứa con chào đời, một cuộc cãi vã đã leo thang đến mức Jamie lấy đi bình tro cốt của mẹ Joel. Hành động tàn nhẫn ấy không chỉ để lại trong lòng Joel nỗi đau sâu sắc, mà còn gieo rắc vào cô nỗi sợ hãi tột cùng. Sau khi được thả ra từ nhà tù, Jamie càng trở nên điên loạn hơn do ảnh hưởng của chất cấm. Những cuộc cãi vã liên tiếp xảy ra và mỗi lần như vậy, Joel đều phải đối mặt với nguy hiểm đến tính mạng. Có lần, trong cơn thịnh nộ, Jamie đã bóp cổ cô đến nghẹt thở. Tuy nhiên, Joel không chịu khuất phục. Cô đã chống trả quyết liệt và gây thương tích cho Jamie. Dù đã cố gắng chống trả, nhưng Joel vẫn không thể thoát khỏi vòng xoáy bạo lực. Cuộc sống của cô trở thành một chuỗi ngày sợ hãi và bất an. Khi Jamie bắt đầu chuyển hướng sự tàn bạo của mình sang đứa con trai 7 tuổi của Joel, đó là giọt nước tràn ly. Quá khốn khổ, Joel đã buộc phải đối đầu với hắn bằng 2 con dao trong tay. Tình hình trở nên căng thẳng đến mức những đứa con lớn phải can thiệp để bảo vệ chính cha dưỡng của mình khỏi người mẹ đang tuyệt vọng. Cuối cùng, Joel đã đuổi Jamie ra khỏi nhà và báo cảnh sát. Tuy nhiên, bóng ma của hắn vẫn ám ảnh cuộc sống của cô. Mặc dù bị bắt vì tội liên quan đến chất cấm, Jamie vẫn không từ bỏ ý định quấy rầy Joel. Hắn liên tục tìm cách tiếp cận và đe dọa cô, khiến Joel sống trong nỗi sợ hãi thường trực. Sau đó, vào ngày 31 tháng 3, Jamie bị bắt vì tội danh liên quan đến chất trắng và bị đưa trở lại nhà tù. Hắn được thả vào dịp Halloween năm đó và nhanh chóng trở về tiếp tục đe dọa Joel. Vì quá lo sợ trước những hành động của chồng, Joel đã gọi điện cầu cứu cảnh sát. Trong cuộc gọi, cô cho biết mình đã liên lạc khoảng 3 đến 4 tiếng trước để báo việc Jamie Osuna, chồng cô, vi phạm lệnh cấm tiếp xúc. Nhưng đến nay vẫn chưa thấy ai đến hỗ trợ. Cảnh sát trưởng yêu cầu Joel cung cấp thêm thông tin về tình hình hiện tại và cô cho biết Jamie vừa đến nhà để lại dấu chân quanh cửa sổ, đồng thời cảnh báo rằng hắn rất nguy hiểm. Khi được hỏi liệu cô có cảm thấy an toàn không, Joel trả lời rằng cô vô cùng sợ hãi vì Jamie đang đe dọa tính mạng của mình. Cô cũng nghe thấy tiếng xe của hắn chạy qua chạy lại ngoài đường. Nghe đến đó, cảnh sát trưởng khuyên cô giữ bình tĩnh, khóa chặt cửa và cho biết lực lượng an ninh sẽ sớm đến nơi. Trong lúc trò chuyện, Joel tiết lộ rằng Jamie từng đe dọa sẽ làm hại người khác và nói về việc hắn đã tước đoạt mạng của một phụ nữ tại một khách sạn ở Morocco. Khi cảnh sát trưởng hỏi về địa chỉ cụ thể của khách sạn, Joel không chắc chắn nhưng nhớ rằng nó nằm trên đường Union. Cảnh sát trưởng cảm ơn thông tin này, đảm bảo với cô họ sẽ tiến hành điều tra và nhấn mạnh rằng Joel nên tiếp tục ở trong nhà, giữ an toàn và họ sẽ sớm liên lạc lại. 5 ngày sau khi Joel báo cảnh sát về những lời đe dọa của Jamie, một phát hiện kinh hoàng đã xảy ra tại khách sạn El Morocco. Một nhân viên dọn phòng đã phát hiện một phụ nữ trong phòng số 19 đã tử vong. Nạn nhân được xác định là Yvette Bena, một phụ nữ 37 tuổi, mẹ của 6 đứa con. Khách sạn El Morocco nằm trong một khu vực khá nhếch nhác của thành phố, vốn nổi tiếng với các hoạt động bất hợp pháp. Yvette đã sống ở đây trong vài tháng trước khi gặp phải số phận bi thảm. Sau khi cơ thể không còn sự sống của Yvette được tìm thấy, cảnh sát đã nhanh chóng liên hệ với Joel Castellano, người phụ nữ đã báo cáo về những lời đe dọa của Jamie. Điều này đã dẫn đến việc Jamie bị bắt và buộc tội gây án mạng cho người vô tội. Cuộc đời của Yvette Bena là một chuỗi những bất hạnh. Từ khi còn nhỏ, cô đã phải chịu đựng những tổn thương sâu sắc khi bị chính bạn trai của mẹ mình giở trò. Kẻ thù ác sau đó đã phải trả giá cho hành vi đồi bại của mình bằng án tù. Cảm giác tội lỗi vì không bảo vệ được em gái trước sự lạm dụng đã ám ảnh Yvette suốt cuộc đời. Để xoa dịu nỗi đau, cô bắt đầu sa vào con đường nghiện ngập từ thuở thiếu niên, bắt đầu bằng rượu và chất kích thích. Cơn giận dữ dành cho người mẹ vô tâm càng khiến cô chìm sâu vào vực thẳm. Rời nhà khi còn rất trẻ, Yvette sớm làm mẹ đơn thân ở tuổi 16.
Cuộc sống của Yvette càng trở nên tăm tối khi cô liên tục sinh thêm con và sa vào vòng xoáy chất trắng. Đến năm 2004, methamphetamine trở thành người bạn đồng hành không thể thiếu. Những đứa con lần lượt bị tước quyền nuôi dưỡng, đẩy cô vào cảnh cô đơn và tuyệt vọng. Thậm chí khi mang thai đứa con thứ 6 vào năm 2011, Yvette vẫn không thể từ bỏ thứ nguy hiểm này. Tuy nhiên, lần này cô quyết tâm cai nghiện để có thể giữ đứa con lại. Mong ước được làm mẹ một lần nữa đã giúp Yvette vượt qua giai đoạn cai nghiện đầy khó khăn. Cô đã lên kế hoạch chuyển đến Arizona để bắt đầu một cuộc sống mới. Thế nhưng, số phận lại một lần nữa trớ trêu khi đơn xin quyền nuôi con bị từ chối. Sự thất vọng quá lớn đã khiến Yvette quay trở lại con đường cũ. Vào mùa xuân năm 2011, Yvette tìm đến khách sạn El Morocco với hy vọng tìm được một nơi trú ẩn. Thế nhưng, số phận trớ trêu đã bắt cô phải đối mặt với Jamie Osuna, kẻ đã cướp đi sinh mạng của cô chỉ vài tháng sau đó. Báo cáo pháp y cho thấy Yvette đã trải qua sự tấn công vô cùng đau đớn và dã man. Cô bị đâm, đánh đập và siết cổ đến nghẹt thở. Vết thương trên cơ thể cô kinh hoàng đến mức các dụng cụ gây án vẫn còn cắm trên người khi được phát hiện. Jamie Osuna đã bị bắt giữ và phải đối mặt với nhiều cáo buộc nghiêm trọng. Trong thời gian chờ xét xử, hắn đã tiếp tục thể hiện bản chất tàn bạo của mình khi tấn công một tù nhân khác bằng dao tự chế, gây ra những vết thương nghiêm trọng trên mặt nạn nhân. Năm 2012, Joel Castellano đã nhận được một món quà kinh hoàng từ sau song sắt, xác một con chuột. Jamie Osuna, kẻ sát nhân tàn bạo, tiếp tục khủng bố tinh thần nạn nhân bằng những hành vi bệnh hoạn. Không chỉ dừng lại ở đó, năm 2013, Jamie còn gửi loạt thư đe dọa đầy rùng rợn đến Lisa Green, công tố viên phụ trách vụ án của hắn. Trong những dòng chữ ngoạch ngoạc, hắn ta ca tụng Satan, đe dọa sẽ gây hại cho nhân chứng và gieo rắc nỗi sợ hãi. Những lời lẽ đầy hận thù và điên loạn như: "Cô sẽ không bao giờ biết tôi còn lấy mạng ai khác", "Cười trước đi, rồi mất mạng sau", và "Sẽ có thêm người tử vong", đã khiến người đọc không khỏi rùng mình. Đến tháng 3 năm 2017, khi ngày xét xử vụ án của Yvette Pena đến gần, Jamie vẫn không hề hối hận về hành vi của mình. Trong cuộc phỏng vấn với phóng viên Olivia Lavoie, hắn đã thản nhiên thừa nhận tội ác một cách lạnh lùng. "Cô biết là tôi đã làm chuyện đó, đúng không? Tôi đã cố tình, một cách tàn nhẫn, lên kế hoạch trước để tra tấn và lấy mạng Yvette Pena." Lời thú tội này càng khẳng định bản chất tàn độc và điên loạn của kẻ sát nhân. Khi được hỏi về động cơ sát hại Yvette Pena, Jamie đã phơi bày bản chất tàn ác của mình một cách lạnh lùng. Hắn ta khai nhận: "Tôi chỉ thấy cơ hội, cô ta chẳng là gì đối với tôi. Tôi đã chọn khách sạn El Morocco vì nơi đó đầy rẫy những kẻ nghiện ngập và tội phạm. Nếu có chuyện gì xảy ra, chẳng ai quan tâm." Chị gái của nạn nhân đã tiết lộ rằng Yvette rất sợ hề. Hình xăm đầy kỳ dị trên mặt Jamie đã trở thành nỗi ám ảnh cuối cùng của cô. Tuy nhiên, đối với Jamie, đó lại là một biểu tượng của sự hủy diệt. Trong cuộc phỏng vấn, Jamie đã miêu tả chi tiết về quá trình lấy mạng người một cách bệnh hoạn. Hắn ta xem việc này như một trò chơi, một tác phẩm nghệ thuật. Hắn ta thích thú với cảm giác đau đớn và sợ hãi của nạn nhân, và thậm chí còn lưu trữ những kỷ niệm về tội ác của mình như những bức tranh. Khi được hỏi về số lượng nạn nhân, Jamie đã thản nhiên thừa nhận đã lấy mạng ít nhất 2 người khác trước đó. Hắn ta coi việc này như một thói quen, một sự nghiện ngập không thể cưỡng lại. Với một nụ cười chế giễu, hắn ta khẳng định sẽ không bao giờ tiết lộ danh tính các nạn nhân còn lại. Jamie Osuna đã lạnh lùng thừa nhận hành vi sát hại người của mình ngay từ khi còn rất trẻ. Hắn ta khai nhận đã ra tay sát hại nạn nhân đầu tiên khi mới 13 tuổi và tiếp tục lấy mạng một người phụ nữ khác vào năm 2007. Trong suốt cuộc phỏng vấn, Jamie không hề tỏ ra ăn năn hối lỗi. Hắn ta còn thản nhiên tuyên bố: "Nếu có cơ hội, tôi sẽ làm lại tất cả. Tôi không có chút cảm xúc nào cả. Tôi là một kẻ tàn bạo." Tại phiên tòa, khi đối mặt với gia đình nạn nhân, Jamie đã thể hiện sự khinh thường một cách trắng trợn. Hắn ta cười nhạo và vẫy tay chào như thể đang khiêu khích. Hành động này đã khiến gia đình nạn nhân vô cùng đau khổ và phẫn nộ. Dù đã nhận tội và bị kết án, nhưng Jamie vẫn không hề hối hận về những gì mình đã làm. Hắn ta là một kẻ sát nhân máu lạnh, không có khả năng cải tạo. Sau khi bị kết án tù chung thân không ân xá, Jamie Osuna
đã được chuyển đến nhà tù an ninh nghiêm ngặt Corcoran. Tại đây, hắn ta tiếp tục thể hiện bản chất tàn ác của mình bằng những hành vi bạo lực đối với các nhân viên nhà tù. Vào ngày 7 tháng 3, một sự kiện kinh hoàng đã xảy ra. Luis Romero, một tù nhân mới được chuyển đến, đã trở thành nạn nhân tiếp theo của Jamie. Chỉ 2 ngày sau, cơ thể của Luis đã được tìm thấy trong tình trạng bị cắt xẻ và tra tấn dã man. Đầu của nạn nhân rời ra khỏi thân, hốc mắt trống không, tai cũng biến mất và miệng bị rạch thành hình nụ cười ma quái giống như nhân vật Joker. Trên tường phòng giam, bằng chính máu của nạn nhân, Jamie đã viết những dòng chữ đầy ám ảnh: "Why so serious?" và "Tôi là người có 1000 gương mặt." Cuộc tra tấn kéo dài hàng giờ đã biến phòng giam thành một hiện trường vụ án kinh hoàng. Jamie đã sử dụng một lưỡi dao cạo tự chế để thực hiện hành vi vô nhân tính của mình. Thậm chí, hắn ta còn đeo một chiếc vòng cổ làm từ các bộ phận cơ thể của nạn nhân như một chiến tích. Sự ra đi của Luis Romero đã phơi bày bản chất bệnh hoạn và tàn ác của Jamie Osuna. Hắn ta không chỉ là một kẻ sát nhân, mà còn là một kẻ tâm thần, thích thú với việc tra tấn và hủy hoại cuộc sống của người khác. Luis Romero, 44 tuổi, đã trải qua gần 3 thập kỷ trong tù. Sinh ra tại Guatemala và lớn lên ở Los Angeles. Ông đã mắc phải sai lầm khi tuổi đời còn trẻ mà phải trả giá bằng nhiều năm đằng sau song sắt. Tuy nhiên, trong những năm tháng tù tội, Luis dường như đã tìm thấy niềm vui và hướng đến sự cải thiện bản thân. Trước khi đến nhà tù Corcoran, Luis đã gây ra một số rắc rối nhỏ tại nhà tù Mill Creek. Hình phạt cho hành vi đó là việc chuyển đến một nhà tù an ninh cao hơn, nơi tập trung những phạm nhân nguy hiểm nhất. Thế nhưng, một quyết định sai lầm của ban quản lý nhà tù đã khiến Luis phải đối mặt với một con quỷ tàn bạo. Việc để một tù nhân có tiền án bạo lực như Jamie Osuna chung phòng với một người như Luis Romero là một sai lầm nghiêm trọng. Các cuộc điều tra sau đó đã cho thấy có những sơ suất trong việc quản lý nhà tù, dẫn đến cái kết đau đớn của Luis. Gia đình nạn nhân đã đệ đơn kiện, cáo buộc nhà tù đã không đảm bảo an toàn cho người thân của họ. Việc Luis tử vong không chỉ là một bi kịch cá nhân, mà còn là một lời tố cáo về những lỗ hổng trong hệ thống nhà tù. Sự thờ ơ và thiếu trách nhiệm của các nhân viên đã gián tiếp lấy mạng một con người. Năm 2020, Jamie Osuna đã yêu cầu được xem lại các bằng chứng hình ảnh của vụ án, bao gồm cả những bức ảnh hiện trường rùng rợn. Tuy nhiên, yêu cầu này đã bị tòa bác bỏ. Đến đầu năm 2021, một bước ngoặt bất ngờ đã xảy ra khi các chuyên gia tâm thần kết luận rằng Jamie Osuna không đủ tỉnh táo để đối mặt với phiên tòa. Hắn ta đã được chuyển đến một cơ sở để điều trị tâm thần để đánh giá và điều trị. Thời gian trôi qua, vụ án càng trở nên phức tạp và gây nhiều tranh cãi. Đến tháng 3 năm 2022, các thẩm phán vẫn chưa đưa ra quyết định cuối cùng về khả năng xét xử Jamie Osuna. Trong khi đó, các công tố viên cũng đang cân nhắc kỹ lưỡng về việc có nên truy tố hắn ta với mức án tử hình hay không. Vụ án hôm nay đã kết thúc. Bạn có suy nghĩ gì về hành động mất nhân tính của Jamie Osuna? Bản án nào cuối cùng sẽ được đưa ra để trừng phạt tên sát nhân này? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.